Xin chào toàn thể các bạn đã đến với kênh Kiến thức chuyên sâu. Vâng, chuyến công du của Tổng thống online Volodymyr Zelensky vào ngày 22 tháng 12 để đòi quà Giáng sinh sớm đã thành công tốt đẹp. Người ta kháo với nhau rằng Hoa Kỳ sẽ cung cấp cho lực lượng vũ trang Ukraine các hệ thống tên lửa phòng không mang cái tên Patriot để tăng cường khả năng phòng thủ của quốc gia Đông Âu này trong cuộc xung đột đang diễn ra với cả những người Nga. Mặc dù tổng số lượng hệ thống Patriot là bao nhiêu thì chưa được tiết lộ, nhưng gói viện trợ trị giá 1,85 tỷ đô la đã cho thấy rằng trong trường hợp không có các thỏa thuận bổ sung thì số lượng của chúng dường như cũng là không đáng kể. Ví dụ, dựa theo các hợp đồng mua bán vũ khí trong quá khứ của NATO đã cho thấy rằng các quốc gia thuộc liên minh này mua các tổ hợp Patriot có giá dao động ít nhất từ 3 cho đến 5 tỷ đô la. Như vậy, 1,85 tỷ đô la mà Mỹ tài trợ hệ thống Patriot cho Ukraine là một con số rất nhỏ và không đáng để nhắc tới. Từ những dữ liệu đã cho thấy, hệ thống Patriot mà những người Mỹ cung cấp cho Ukraine để chiến đấu với cả những người Nga, nó giống như một hình thức quảng cáo lăng xê hơn là đạt được tính hiệu quả trên chiến trường. Sẽ chẳng bất ngờ khi mà hệ thống này được triển khai tại Ukraine. Bỗng chốc vào một ngày đẹp trời nào đó, chúng ta thấy được nhan nhản các video xuất hiện trên YouTube với những từ khóa đại loại hot như hệ thống Patriot của Mỹ đã bắn hạ vô số tên lửa từ Nga, khiến cho quân đội Kiev lật ngược tình hình của cuộc chiến, vinh quang cho Ukraine. Tuy nhiên, một câu hỏi được đặt ra cho chúng ta là hệ thống Patriot này nó tốt và hiệu quả thật sự đến vậy sao? Để trả lời cho câu hỏi này thì không còn gì tuyệt vời hơn khi chúng ta đến với tạp chí quân sự của Hoa Kỳ, nơi mà luôn phân tích và tôn vinh những vũ khí hiện đại nhất mà bọn họ có. Thật đáng tiếc là ngay từ tiêu đề đầu tiên của bài báo dường như đang biến hệ thống Patriot thành một thứ hàng ế, hàng thải. Tác giả của bài báo đã đặt tiêu đề với một giọng đầy nghi vấn: hệ thống phòng không Patriot sẽ cứu Ukraine. Với những thành tích trong quá khứ của hệ thống phòng không này, mọi chuyện trở nên đáng ngờ. Trong khi Patriot đang được quảng cáo là một cứu cánh cho Ukraine khi mà hệ thống phòng không của quốc gia này đã thất bại trong bối cảnh những người Nga không ngừng tấn công vào các cơ sở hạ tầng quan trọng. Liệu Patriot có thể ngăn cản được điều này? Tôi nghĩ là không thể. Cần phải đề cập đến các quy mô hạn chế của việc sản xuất cũng như triển khai hệ thống Patriot này so với các hệ thống S-300 cũ mà Ukraine đã quen sử dụng. Chưa kể tới giá thành của nó cũng cao hơn gấp nhiều lần. Vì vậy, việc dùng Patriot để thay thế cho các hệ thống S-300 là điều không thực tế. Cuối cùng, điều quan trọng nhất, đó là thành tích của hệ thống tên lửa này từ Mỹ. Ngay cả khi chống lại các cuộc tấn công đơn giản hơn nhiều so với khả năng tấn công của những người Nga, thì nó cũng đã đặt ra một câu hỏi đầy sự hoài nghi về tính hiệu quả của nó. Tổ hợp Patriot lần đầu tiên tham chiến trong chiến tranh vùng vịnh năm 1991 và mục tiêu chính của nó là tên lửa Scud B R-17 của Liên Xô. Loại tên lửa được đưa vào sử dụng từ năm 1964 và phát triển cho tới hiện nay. Những người Mỹ đã ca ngợi hệ thống Patriot vang dội như thế nào khi thành công đánh chặn các tên lửa R-17 này. Nhưng các cuộc điều tra sau đó đã chỉ ra rằng đây chỉ là một sự lăng xê trong bốc phét. Trên đây là một đoạn đánh giá khả năng tầm phủ sóng của hệ thống Patriot bởi Tiểu ban Pháp chế Hạ viện và An ninh Nội địa của Hoa Kỳ. Họ nói rằng hệ thống tên lửa của Patriot không phải là một thành công ấn tượng trong chiến tranh vùng vịnh như công chúng Mỹ đã tin tưởng. Có bằng chứng cho thấy rằng Patriot chỉ trúng một vài tên lửa R-17 do Iraq phóng trong những cuộc giao tranh. Thậm chí ngay cả khả năng trúng một vài tên lửa R-17 cũng có rất nhiều nghi vấn xung quanh sự kiện này. Công chúng và Quốc hội đã bị đánh lừa bởi những tuyên bố rõ ràng về thành công của Patriot từ chính quyền cũng như đại diện của các công ty sản xuất vũ khí. Một báo cáo quân sự vào năm 1992 có tựa đề Hiệu suất của các hệ thống tên lửa yêu nước trong bão táp sa mạc đã cho biết rằng trong số 158 tên lửa Patriot do quân đội Hoa Kỳ bắn trong chiến tranh vùng vịnh, 45% số tên lửa đã không trúng mục tiêu. Một báo cáo khác cũng vào năm 1992 của chuyên gia vũ khí hạt nhân và cũng là chủ tịch của quỹ Plowshare Joseph Sirinswan. Người đàn ông này đã gửi Ủy ban điều hành chính phủ của Hạ viện Hoa Kỳ về tính kém hiệu quả của hệ thống Patriot. Báo cáo nói rằng hệ thống phòng thủ tên lửa Patriot gây ra những thiệt hại vô cùng hạn chế cho tên lửa R-17 của Liên Xô. Công chúng đã bị đánh lừa bởi tính hiệu quả của nó. Họ luôn cho rằng thành công của cuộc chiến là đến từ hệ thống phòng không của Hoa Kỳ hơn là những hạn chế về thiết bị quân sự của Iraq. Trong khi đó, các bằng chứng quan trọng để tố các hệ thống Patriot là cực kỳ thiếu chính xác đã bị chính quyền bỏ qua hoặc thậm chí xóa bỏ. Các chuyên gia quân sự kháo với nhau rằng thiệt hại to lớn nhất mà các hệ thống tên lửa Patriot gây ra đó là xuống biển với cả sa mạc. Chưa dừng lại ở đó, một nghiên cứu độc lập khác được tiến hành vào những năm 1990 về tính hiệu quả của các hệ thống Patriot do giáo sư công nghệ và an ninh quốc tế Theodore Poston của MIT thực hiện cho thấy tỷ lệ đánh chặn của hệ thống phòng không Patriot trong chiến tranh vùng vịnh là rất thấp. Dữ liệu sơ bộ cho thấy tỷ lệ đánh chặn của Patriot có thể thấp hơn nhiều so với mức 10% được công bố và thậm chí có thể là bằng không. Mặc dù quân đội của Hoa Kỳ và nhà sản xuất hệ thống Patriot Raytheon luôn ca ngợi khả năng tuyệt vời của hệ thống phòng không này, nhưng giáo sư Poston đã kết luận rằng hệ thống này rất có thể không bắn hạ nổi một tên lửa R-17 duy nhất ở Iraq, hoặc cũng có thể là nó có thể bắn hạ nhiều nhất là một tên lửa.
Cuối báo cáo, vị giáo sư này kết luận một câu rằng ngay cả một kẻ thù nguyên thủy nhất sử dụng vũ khí lạnh cũng có thể dễ dàng trốn tránh hệ thống của Patriot. Được rồi, mặc dù hiệu quả của hệ thống Patriot trong chiến tranh vùng vịnh tỏ ra rất đáng nghi ngờ, nhưng trong kỷ nguyên công nghệ thông tin ngày này, người ta hy vọng rằng khả năng hiện đại hóa của hệ thống Patriot đã được khắc phục và giúp cho hệ thống này trở nên đáng tin cậy hơn, ít nhất là trước các tên lửa R-17 có từ thời Liên Xô cũ, mà vẫn đang được sử dụng rộng rãi trong một số lục địa hiện nay. Chà, đây có thể là hy vọng của một số người Việt nói tiếng Mỹ, giống như cái cách mà HIMARS đang được những người Mỹ lăng xê như thế nào tại Ukraine. Chẳng ai biết được tính thực tế hiệu quả của nó có đúng như lời đồn hay không, nhưng cứ nhìn vào cách họ lăng xê HIMARS để biết rằng tương lai Patriot sẽ được ca ngợi như một hệ thống phòng thủ tên lửa đến con ruồi cũng không thể lọt được qua. Rất tiếc, những hy vọng của người Mỹ nói tiếng Việt sẽ bị dập tắt bởi một thực tế vào năm 2017, kỷ nguyên của công nghệ thông tin hiện đại, cũng đã cho thấy rằng hệ thống này không thể đánh chặn được cuộc tấn công bằng tên lửa tự chế mà phiến quân Yemen đã bắn vào Ả Rập Saudi. Hình ảnh vệ tinh đã cho thấy rằng các tên lửa bắn vào sân bay quốc tế King Khalid của Riyadh đã không bị hệ thống phòng không Patriot vô hiệu hóa. Điều này đã được xác nhận bằng việc phân tích các bức ảnh và video lan truyền trên mạng xã hội từ địa điểm va chạm. Patriot có đánh chặn, nhưng là đánh chặn không khí chứ không phải đánh chặn mục tiêu. Một nhóm các chuyên gia tên lửa đã chỉ ra cái cách mà đầu đạn tên lửa tự chế bay qua Ả Rập Saudi mà không gặp bất kỳ một trở ngại cản trở nào từ những hệ thống phòng không dày đặc mang cái tên Patriot. Người đứng đầu nhóm nghiên cứu, nhà phân tích Geoffrey Lewis, đã chốt các báo cáo về hệ thống Patriot ngắn gọn như sau. Hệ thống phòng không Patriot không có khả năng thực hiện ngay cả những nhiệm vụ đánh chặn cơ bản nhất. Người ta đang cố tôn vinh sự thất bại của hệ thống này như là một chiến thắng. Các chính phủ đang nói dối về hiệu quả của các hệ thống này, hoặc họ có thông tin sai. Vâng, đây cũng là lý do tại sao Ả Rập Saudi, một quốc gia luôn sử dụng vũ khí của Mỹ, sau sự kiện Patriot đánh chặn không khí, bọn họ đã quay xe, mua trở lại rất nhiều vũ khí tới từ Nga, bao gồm hệ thống S-300 và S-400. Patriot đã chứng minh một chân lý duy nhất trong kỷ nguyên công nghệ thông tin hiện nay, đó là đá cũng có thể hóa vàng khi được lăng xê trên Internet. Nó thậm chí còn không thể chống lại một tên lửa R-17 có từ thời Liên Xô cũ được sản xuất vào năm 1964. Và bây giờ, nó được ca ngợi như một thứ có thể khiến cho những người Ukraine phòng chống các tên lửa đạn đạo hiện đại nhất có trong kho vũ khí của những người Nga, mặc dù bọn họ còn chưa sử dụng đến. Có lẽ khả năng thành công duy nhất của hệ thống tên lửa này đó là đánh chặn bằng mồm và kích hoạt trên YouTube. Một điều quan trọng nhất nữa là hệ thống Patriot sẽ không thể đi vào hoạt động tại Ukraine cho đến giữa năm 2023. Chẳng ai biết rằng tới lúc đó cuộc chiến có còn tiếp diễn nữa hay không. Có thể khi đó những người Mỹ sẽ đưa hệ thống này tới Ukraine, bắn 1-2 quả để lăng xê và đăng trên YouTube, sau đó sẽ tuyên bố hòa đàm với những người Nga. Hoặc những người Nga cũng có thể sử dụng cách này theo hướng ngược lại, họ sẽ phá hủy một số hệ thống Patriot rồi đăng lên YouTube, như một lời tuyên bố đanh thép với phương Tây rằng hệ thống Patriot chỉ là dạng DBRR. Được rồi, các bạn còn mong muốn gì với một hệ thống phòng thủ tuyệt vời như thế này? Để trang bị được nó, cần tiêu tốn 3 đến 5 tỷ đô la. Chưa kể đến việc mỗi quả tên lửa được bắn ra tiêu tốn 3 triệu đô la. Với khả năng đánh chặn không khí lên tới gần 100%. Vậy theo các bạn, mục đích thực sự của hệ thống Patriot này lên chiến trường để làm gì? Để cho những người Ukraine có lợi thế trước những người Nga ư? Không, mục đích duy nhất của nó đúng là chỉ bắn vài quả để làm quảng cáo đăng YouTube. Giờ đây Nga chỉ cần ngồi nhà, nã một loạt các tên lửa R-17 của Liên Xô cũ, bao gồm thêm bây giờ các máy bay không người lái UAV có giá 200 đô. Nga sản xuất 15.000 UAV không người lái, mới bằng tiền một quả tên lửa Patriot được bắn ra. Đặt thêm một giả thuyết, với 15.000 máy bay không người lái tấn công vào lãnh thổ Ukraine, vậy xin hỏi hệ thống Patriot sẽ phải cần bắn bao nhiêu quả tên lửa và có dám bắn hay không? Chưa nói đến tính chính xác của nó. Điều buồn cười nhất đó là chính tạp chí quân sự của Hoa Kỳ đã phải kết luận rằng để hệ thống phòng không Patriot có thể hoạt động tốt và bảo đảm an toàn cho nó, thì những người Ukraine sẽ phải cử thêm một loạt các hệ thống S-300 để phòng các mục tiêu tấn công hệ thống này từ trên không. Chỉ có như vậy mới có thể đảm bảo an toàn cho hệ thống Patriot này, cũng như bảo đảm danh tiếng cho nó. Nghe đúng là lú thật sự luôn. Hệ thống đánh chặn tên lửa của Mỹ sẽ được bảo vệ bởi các hệ thống đánh chặn tên lửa của Nga để bảo đảm cho sự an toàn của các hệ thống đánh chặn tên lửa Mỹ không bị tấn công bởi các hệ thống tên lửa mà hệ thống đánh chặn của Mỹ phải ngăn chặn hệ thống tên lửa này, chứ không phải sử dụng các hệ thống đánh chặn tên lửa của Nga để bảo vệ hệ thống đánh chặn tên lửa của Mỹ khỏi các mục tiêu mà tên lửa đánh chặn của Mỹ đáng lẽ ra phải đánh chặn các tên lửa mục tiêu, thay vì nhờ tới hệ thống đánh chặn tên lửa của Nga để tiêu diệt các mục tiêu này thay cho hệ thống đánh chặn tên lửa của Mỹ. Được rồi, tôi chỉ đang cố gắng thể hiện cho các bạn hiểu được cái sự gây lú của hệ thống Patriot này. Nó giống như kiểu vương đi ra chiến trường ấy, tác dụng thì chưa biết là có bao nhiêu, nhưng ít nhất sẽ phải cần vô số các binh hùng tướng mạnh vây quanh để bảo vệ chúng.
Chưa biết rằng những người Ukraine có kịp nhận hệ thống tên lửa Patriot tối cao này hay không, chỉ biết rằng ngay cả trên tờ New York Times của Mỹ cũng đã vẽ nên một viễn cảnh tăm tối cho quân đội của nước này. Tờ báo này nhấn mạnh, Ukraine đang chuẩn bị cho một năm thứ hai đầy tăm tối, viễn cảnh về một ngõ cụt đang dần lờ mờ hiện ra. Ukraine khó có thể kéo dài thêm một năm nữa. Tờ báo này phân tích, với cuộc xung đột quân sự ở Ukraine sắp bước sang năm thứ hai, các lực lượng của Ukraine sẽ khó giành lại lãnh thổ từ lực lượng của Nga hơn rất nhiều. Có rất nhiều các quan chức của Hoa Kỳ đã nói rằng Ukraine sẽ tập trung vào việc bảo vệ phần lãnh thổ còn lại của bọn họ, thay vì tiến sâu vào giành lại các phần lãnh thổ đã mất vào tay những người Nga. Evelyn Farkas, cựu quan chức cấp cao của Lầu Năm Góc và là chuyên gia phân tích về Nga cho biết, tôi nghĩ rằng việc bảo vệ lãnh thổ dễ dàng hơn nhiều đối với Ukraine so với việc tấn công để giành lại phần đất đai của bọn họ. Tuy nhiên, ngay cả để thực hiện được điều này thì chúng ta cũng cần phải cung cấp cho Ukraine vũ khí và những đào tạo cần thiết. Vâng, có rất nhiều các chuyên gia người Mỹ bây giờ đều nhận định như vậy. Họ không phải là hỗ trợ vũ khí cho Ukraine trong một cuộc chiến để có thể giành lại phần đất đai đã mất, mà bây giờ, với bọn họ, việc hỗ trợ vũ khí đơn giản là để cho Ukraine không mất tiếp các phần lãnh thổ của mình. Hay đúng hơn là Hoa Kỳ muốn cho Ukraine có thể trụ lâu nhất có thể. Điều này cũng hoàn toàn phù hợp với những suy nghĩ của công dân đến từ Mỹ. Một tài khoản tên là Group vào bình luận, vâng, có một sự bế tắc ở Ukraine vào thời điểm bây giờ. Ngoại trừ việc Putin đang bắn phá Ukraine bằng những tên lửa không thể ngăn cản, Ukraine sẽ không bao giờ chiến thắng. Người Ukraine sẽ không thể đẩy Nga ra khỏi toàn bộ lãnh thổ của quốc gia bọn họ. Kiev nên suy nghĩ về các cuộc đàm phán để có thể cứu đất nước của mình ra khỏi sự diệt vong. Một tài khoản tên là David vào bình luận, bài báo đang nói về ngõ cụt nào vậy? Vâng, Ukraine đơn giản là đã xong. Đất nước này sẽ không thể trụ thêm một năm nào nữa. Nền kinh tế của quốc gia này đã giảm 50% và sẽ bị phá hủy hoàn toàn trong vài tháng tới. Zelensky đang sống và chiến đấu chỉ dựa vào tiền cũng như vật tư tới từ nước ngoài. Không có điện, nhiệt và nước sinh hoạt ở một nửa đất nước, và phần còn lại chắc cũng sẽ sớm giống như vậy thôi. Thương vong trên chiến trường của Ukraine gấp 4 lần so với cả Nga, một quốc gia mà cũng có dân số gấp 4 lần Ukraine. Mặt khác, ở Nga người ta hầu như không cảm thấy hệ lụy từ cuộc xung đột này. Nền kinh tế của quốc gia này thậm chí không suy giảm trong những năm đầu tiên của hoạt động chiến dịch quân sự đặc biệt, và vào năm 2023, theo báo cáo, nó sẽ chỉ tăng trưởng. Nga kiếm được nhiều tiền hơn từ các nguồn năng lượng của bọn họ, thậm chí còn nhiều hơn bất kỳ một giai đoạn lịch sử nào. Những người Nga đang sống một cuộc sống bình thường như thể chưa có chuyện gì xảy ra. Đối với cả bọn họ, đây chỉ là một cuộc xung đột có cường độ thấp, mà đất nước của bọn họ có thể dễ dàng chịu đựng trong nhiều năm mà không cần phải chớp mắt. Vì vậy, cuộc chiến này sẽ tồn tại cho đến khi Ukraine không còn gì. Thật là ảo tưởng và bệnh hoạn khi nghĩ rằng Ukraine bằng một cách nào đó có thể chiến thắng lại Nga. Nó không thể, bất chấp tất cả những lời tuyên truyền ngu ngốc này. Tôi còn có thể nói gì được đây? Mọi dữ liệu mà tôi cho các bạn từ đầu video đến bây giờ, nó hoàn toàn tới từ Hoa Kỳ, tới từ những người Mỹ. Vì vậy, những người Mỹ nói tiếng Việt, xin đừng nói là tôi bịa ra. Còn tất cả các bạn có cảm nghĩ như thế nào về vấn đề này? Hãy bình luận ở phần bên dưới nhé. Còn bây giờ thì, bye bye.